sướng luôn. Để cho trong hộp. Sammy rất là dẻo luôn. Rất khôi các bạn. Rất là sướng, mềm, mạnh, tơi tơi, xốp xốp. À, đây là slime butter. Thì mình mới làm đó các bạn. Mình có cho một chút tuyết mà không, nhưng mà cái slime này nó cước dữ gì, tuy nhiên mình vẫn giới thiệu cho bạn xem nó chơi rất là sướng luôn. Wow. Baby. Không cười đúng không? Wow. Bây giờ chúng ta sẽ chơi với hộp. Nếu mà các bạn không chơi nữa, các bạn cho vô hộp. Ngày mai các bạn chơi tiếp thì các bạn hãy như vậy. Các bạn hãy nặng thành một hình tròn. Mình nặng như vậy được rồi, bởi vì mình không cần nặng thêm. Mình để tròn như vậy, để trong ép xuống nè, ép xuống. Đó, thành rồi nè, rất là phẳng luôn. Giờ chúng ta sẽ đến cái slime tiếp theo. Đất nặng tiếp theo mới đúng. Cái này thì chắc chắn là đất nặng rồi. Ôi, nhưng mà nó cũng nhìn giống hơi giống một slime. Thử bóp nhé. Đây là đất nặng các bạn. Tiếc quá à, không trúng slime nữa. Đây cũng là slime luôn. Mình cứ tưởng đây là đất nặng luôn các bạn. Để mình ngửi xem slime này có mùi gì ta. Slime này có mùi rất là thơm mùi nước hoa. Bây giờ đến cái slime tiếp theo. Slime này thì không được mềm bằng cái slime này đâu các bạn. Slime này chỉ hơi cứng hơn, tuy nhiên nó kéo được dài hơn. Mình cứ tưởng cái này kéo được dài vô tận không bao giờ đứt chứ. Đúng nè, slime không tưởng tượng được. Mình ngửi nhé, ngửi mùi. Mùi cái này thì không thơm mà cái này, mùi cái này thối hơn một chút. Mùi hơi thối hơn một chút. Cái gì? Kéo cái này chơi rất là sướng. Chất thì mình sẽ cho là thôi mình không nhớ mùi đó. Cái này là loại butter, cái này cũng là loại butter, tuy nhiên nó cho hình như không nhiều đất sét lắm đâu các bạn. Cloud cream. Cao cream, đúng rồi. Mình quên mất á. Cho vô đây, ấn xuống. Đóng nắp vô. Nếu mà các bạn muốn mở nắp thì các bạn chỉ cần nhìn cái đầu này xem nó có cái này không. Nếu mà có này, chúng ta chỉ cần để như này, để cái tay như này rồi để vô cái này, rồi chúng ta ấy mẹ như này, chúng ta két ra được rồi nè. Thôi bây giờ chúng ta sẽ cất đi, ngày mai chúng ta sẽ chơi tiếp ha. Video của mình đến đây cũng là kết thúc rồi. Nếu mà thích thì hãy cho mình một like và đừng quên đăng ký kênh của mình nhé. Kênh của mình là Harry Channel. Đừng quên đăng ký kênh của mình nha. Xin chào và tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn những video sau. Nếu mà các bạn thích hai loại slime này, các bạn hãy nhấn cho
mình một like, đừng quên mua nha. Mình chúc các bạn mua thành công nha. Mình chúc các bạn, bố mẹ trong các bạn mua slime nha. Tất cả các